Xin chào tất cả bạn. Video này mình sẽ hướng dẫn các bạn cài đặt cái hệ điều hành EVE-NG đó. Dành cho ai chưa biết cái này nó là cái hệ điều hành gì thì cái này nó là một cái gọi là hệ điều hành gọi là riêng biệt. Nó dựa trên cái hệ điều hành Ubuntu Linux. Nó được customize lại, ok không? Đó. Thì nó sẽ cho phép bạn làm gì? Nó sẽ cho phép bạn đó là tạo các cái mô hình mạng ảo trên máy tính cá nhân đó, hoặc là server ấy. Đó, hay có những cái router này, switch của Cisco, Juniper hay là Palo, vân vân. Ok không? Đó. Dành cho những ai gọi là luyện thi các cái chứng chỉ quốc tế CCNA, CCNPA, CCIE, vân vân. Đó, rất là nhiều chứng chỉ nhá. Hay là test những cái bài lab này, họ thực hành những cái bài lab hay penetration testing tường lửa, vân vân. Ok chưa? Đó, thì ai mà xem cái video này rồi thì các bạn chắc đã biết qua qua về cái hệ điều hành này rồi đúng không? Rồi, thì video này mình sẽ bắt đầu. Thì trước tiên thì các bạn cần phải có cái gì? Các bạn cần phải có cái phần mềm đó VMware Workstation Pro này. Đó, chúng ta sẽ cài một cái hệ điều hành lên trên cái phần mềm này. Đó, ok. VMware Workstation thì ai mà chưa biết cài thì mình có hướng dẫn các bạn cài rồi nhá. Rồi, rất là đơn giản thôi. Đó, free nhá. Ok. À, tiếp theo thì các bạn cần có một cái for ISO. Đó, ok không? Thì bây giờ thì chúng ta sẽ đi lấy cái for ISO về và chúng ta sẽ tạo hệ điều hành nhá. Cái rồi. Bây giờ thì các bạn hãy mở bất kỳ trình duyệt nào lên, các bạn hãy sử dụng lên nhá. Đó. Rồi thì mình sử dụng Chrome. Bây giờ các bạn sẽ search theo mình. Đấy, đơn giản thôi. EVE download, enter. Rồi, các bạn search như thế nhá. Thì nó hiển thị ra trang đầu tiên này. Đó, các bạn có thể thấy không? Đây. EVE gạch ngang ng đó, .net như thế này. Rồi các bạn sẽ click vào link đầu tiên này luôn nhá. Đó, link trang chủ luôn. Rồi, thì đây là cái trang chủ thì các bạn nhá, cái bản này có bản professional tức là bản chuyên nghiệp ấy, chuyên gia. Đó, các bạn phải có cái giấy phép có license thì các bạn mới sử dụng được nhá. Đây đó, các bạn thấy không? License required. Đó. Thì đương nhiên rồi, mình sẽ hướng dẫn các bạn sử dụng những cái nào mà free. Đó, đúng không? Nhưng cái free thì hầu như nó sẽ có đầy đủ các cái tính năng, các cái để giúp các bạn gọi là giả lập làm những cái bài lab, ok không? Đó, thì cái phần đầu tiên là dành cho professional, các bạn phải có giấy phép. Đó thì các bạn mới có thể sử dụng được. Thì đương nhiên chúng ta sẽ kéo xuống dưới, chúng ta sẽ gọi là cài đặt cái phiên bản free community, cộng đồng ấy, phiên bản cộng đồng nhá. Rồi, bây giờ để lấy cái link file ISO đấy thì các bạn sẽ thấy ở đây đó, EVE-NG, đó, full ISO direct link này. Đó, các bạn click vào đây nhá. Ok chưa? Click này. Rồi thì khi các bạn click vào thì nó sẽ chọn thì các bạn sẽ chọn cái nơi mà các bạn muốn để cái form này nhá. Thì mình sẽ để ở phần download. Ok chưa? Rồi mình sẽ ấn save. Ok, để mình xem cái form này nó nặng không nhá. 3,1 GB thì dự tính là khoảng 4 tiếng nữa thì nó sẽ xong. Thì bao giờ xong thì mình sẽ quay trở lại nhé. Ok.